Chào mừng bạn đã trở lại với Ngẫm Trading, nơi mà từng cú click chuột không chỉ là giao dịch mà còn là sự phản chiếu nội tâm, nơi mà mỗi cây nến không chỉ kể chuyện thị trường mà còn kể chuyện chính mình. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ cùng ngồi lại để chiêm nghiệm về chiến lược giao dịch của những người có thành tích cao nhất, những con người đã đi qua thất bại, vượt qua chính mình và tìm được cách sống hòa hợp với thị trường khắc nghiệt này. Nhưng video này không chỉ là một danh sách chiến lược hay công cụ. Đây là một hành trình đi sâu vào tư duy, tâm thế và cách sống của một trader đỉnh cao. Hãy cùng nhau lắng nghe không chỉ bằng lý trí mà bằng cả trái tim tỉnh thức để hiểu vì sao đỉnh cao của trading không nằm ở biểu đồ mà nằm ở chính nội tâm bạn. Hãy hít một hơi thật sâu và bước vào hành trình này cùng chúng tôi. Tư duy thành thạo, cội nguồn mọi chiến lược. Khi bạn bước vào thị trường, thứ đầu tiên bạn phải đối diện không phải là cây nến đầu tiên trên biểu đồ, mà là chính nội tâm mình. Những nhà giao dịch thành công hiểu rất rõ rằng chiến thắng bền vững không đến từ những cú ăn may. Nó được sinh ra từ một nền tảng tâm lý như đá tảng giữa biển khơi. Họ phát triển tư duy như người võ sĩ đảo, một tinh thần dũng mãnh, điềm tĩnh và sẵn sàng đón nhận mọi điều xảy ra với tâm thế không chấp trước. Khi thị trường sụp đổ, họ không hoảng loạn. Khi thị trường tăng dựng đứng, họ không say men chiến thắng. Họ giữ mình như chiếc kim la bàn, không dao động theo cảm xúc nhất thời. Tư duy đó không phải bẩm sinh. Nó được mài giũa từng ngày, qua từng giao dịch, từng thất bại và từng bài học cay đắng. Họ xây dựng cho mình một thói quen phản tỉnh, quan sát chính mình trước khi quan sát thị trường. Mỗi lần cảm xúc nổi lên, họ lùi lại, thở sâu và hỏi: tôi đang phản ứng theo kế hoạch hay theo bản năng? Trong họ có một sự khiêm tốn sâu sắc. Họ không tự cho rằng mình biết tất cả. Họ bước vào thị trường mỗi ngày như một người học trò mới, luôn lắng nghe, quan sát và sẵn sàng thay đổi niềm tin khi sự thật thay đổi. Chính tư duy phát triển không ngừng đó đã tạo nên sự khác biệt căn bản giữa họ và đám đông. Chiến lược chiến thắng không phải là bí mật mà là sự chính xác. Một trong những điều khiến những nhà giao dịch hàng đầu tách biệt khỏi số đông chính là khả năng thực thi các chiến lược một cách đều đặn và kỷ luật. Họ không vào lệnh vì cảm thấy đúng, mà vì lý do đúng. Điểm vào lệnh của họ không ngẫu nhiên. Nó đến từ sự tích lũy hàng ngàn giờ quan sát thị trường, thử nghiệm hệ thống và ghi lại từng chi tiết nhỏ. Stop loss không chỉ là một công cụ quản lý rủi ro, mà là biên giới giữ họ an toàn khỏi sự bốc đồng. Họ sẵn sàng chấp nhận những lệnh lỗ nhỏ để bảo vệ bản thân khỏi thua lỗ lớn. Đối với họ, rủi ro không phải là kẻ thù. Nó là đối tác, là cái giá để mua cơ hội. Mỗi khi họ vào lệnh, họ luôn hỏi: nếu lệnh này sai, tôi mất bao nhiêu, tôi có chấp nhận được không? Và nếu câu trả lời là không, họ bỏ qua, dù tín hiệu có rõ ràng đến đâu. Sự đa dạng trong chiến lược cũng là một điểm nổi bật. Họ không đặt niềm tin mù quáng vào một công cụ hay chỉ báo. Họ xây dựng danh mục chiến lược như một khu vườn, nơi mỗi loài cây có mùa nở hoa riêng. Khi thị trường biến động mạnh, họ có chiến lược phù hợp. Khi thị trường đi ngang, họ có cách chơi riêng. Không có tình huống nào khiến họ bị động hoàn toàn. Trí tuệ thị trường, lắng nghe dòng chảy ẩn sâu. Đối với nhiều người, biểu đồ là một mớ hỗn độn của nến và chỉ báo. Nhưng với những trader thành công, biểu đồ là một bản nhạc. Họ nghe được nhịp điệu, họ cảm nhận được sự chần chừ, sự bứt phá và cả sự bất định trong từng chuyển động nhỏ. Họ không chỉ nhìn vào thị trường mà họ lắng nghe nó. Họ biết khi nào thị trường đang nói thật và khi nào nó đang đánh lừa. Sự lắng nghe này không đến từ công nghệ mà từ sự tĩnh tại trong tâm trí. Khi bạn lặng đủ lâu, thị trường bắt đầu tiết lộ những bí mật của nó. Dữ liệu thời gian thực, chỉ báo kỹ thuật, mô hình giá, tất cả đều là những công cụ hỗ trợ cho việc đọc vị thị trường. Nhưng họ không để những công cụ đó trở thành ông chủ. Họ dùng công cụ như thiền sư dùng chuông để thức tỉnh chứ không để bám víu. Đặc biệt, họ có sự nhạy bén với tin tức toàn cầu. Khi một ngân hàng trung ương thay đổi chính sách, khi một cuộc khủng hoảng địa chính trị nổ ra, họ hiểu rằng đó không chỉ là dòng tin, mà là sóng ngầm đang chuẩn bị cuốn phăng những ai không chuẩn bị.
Họ kết nối được mối quan hệ giữa tin tức và dòng tiền, giữa sự kiện và cảm xúc đám đông, và từ đó đưa ra hành động phù hợp. Kế hoạch giao dịch, con đường sáng trong bóng tối thị trường. Nếu bạn bước vào rừng mà không có bản đồ, bạn sẽ dễ lạc. Thị trường tài chính cũng vậy. Những người giao dịch giỏi nhất không bao giờ vào lệnh mà không có kế hoạch rõ ràng. Kế hoạch của họ là chiếc la bàn, giữ cho họ đi đúng hướng trong những ngày đầy sương mù. Kế hoạch giao dịch của họ không chỉ gồm điểm vào và điểm thoát. Nó còn là toàn bộ khung tư duy. Tại sao vào lệnh? Điều kiện nào thì thoát? Mức rủi ro bao nhiêu? Phản ứng thế nào nếu thị trường đi ngược? Không phải lúc nào kế hoạch cũng hoàn hảo, nhưng có kế hoạch vẫn luôn tốt hơn không có. Nó giúp họ tránh được sự phản ứng cảm xúc khi thị trường quay cuồng. Họ biết mình đang làm gì và tại sao. Nhiều người trong số họ sử dụng hệ thống giao dịch bán tự động hoặc robot để tránh nhiễu tâm lý. Họ thiết lập các quy tắc từ trước để robot thực thi mà không vướng vào sợ hãi hay tham lam. Và ngay cả khi giao dịch bằng tay, họ vẫn hành động như thể mình là một hệ thống, không run rẩy, không bốc đồng. Trên tất cả, họ trung thành với kế hoạch. Ngay cả khi thị trường khiến họ nghi ngờ chính mình, họ vẫn không phá vỡ nguyên tắc. Chính kỷ luật đó, thứ tưởng chừng khô khan, lại là cội nguồn của sự tự do trong trading. Sự cải tiến liên tục, hành trình không điểm kết. Một trader thực thụ không bao giờ thấy mình đã đủ giỏi. Mỗi phiên giao dịch là một bài học, mỗi sai lầm là một viên gạch để xây nên nền tảng mới. Họ liên tục xem lại nhật ký giao dịch, phân tích vì sao thắng, vì sao thua. Họ không đổ lỗi cho thị trường, họ tìm lỗi trong cách họ nghĩ, họ làm và họ cảm nhận. Họ cũng không ngần ngại học hỏi từ người khác. Dù là người mới hay giàu kinh nghiệm, họ luôn lắng nghe với tâm thế cởi mở. Họ tham gia cộng đồng, lắng nghe mentor, đọc sách, xem webinar, không phải để tìm chén thánh, mà để làm phong phú thêm góc nhìn. Thị trường luôn thay đổi, và họ thay đổi cùng nó. Khi môi trường thay đổi, họ thích nghi. Khi chiến lược không còn hiệu quả, họ cải tiến. Nhưng trong sự linh hoạt đó, có một lõi cứng không bao giờ lung lay. Đó là nguyên tắc cốt lõi về quản lý rủi ro và kỷ luật nội tâm. Đối với họ, trading không phải là nghề, mà là một lối sống, một hành trình tu luyện, một quá trình trưởng thành nội tâm trong từng giao dịch. Trading là một hành trình giác ngộ. Chiến lược chỉ là phần nổi của tảng băng, phía dưới là cả một đại dương sâu thẳm của kỷ luật, tỉnh thức và tâm thế sống. Những trader thành công nhất không phải là người giỏi đoán thị trường, mà là người biết giữ tâm an giữa bão tố. Họ không tìm kiếm sự chắc chắn, vì họ hiểu cuộc sống vốn vô thường. Họ không cố kiểm soát thị trường, vì họ biết mình chỉ cần kiểm soát bản thân. Và có lẽ, điều quý giá nhất mà trading mang lại cho họ không phải là tiền bạc, mà là một phiên bản sâu sắc hơn, bản lĩnh hơn và tỉnh thức hơn của chính mình. Bạn thân mến, nếu bạn còn ngồi đây nghe đến tận giây phút này, có lẽ trong bạn cũng đang có một ngọn lửa của khát khao hiểu thị trường và sâu xa hơn, hiểu chính mình. Những chiến lược mà bạn vừa nghe không phải là bí kíp thần kỳ để làm giàu nhanh chóng. Chúng là những viên đá đặt nền cho một hành trình tu tập, hành trình mà phần thưởng lớn nhất không phải là lợi nhuận, mà là sự vững chãi, tỉnh thức và an lạc trong tâm hồn mỗi khi bạn đối diện với thị trường đầy biến động. Hãy tiếp tục đi dù chậm, hãy tiếp tục học dù mỏi, và hãy tiếp tục ngẫm, vì trong sự ngẫm ấy, bạn không chỉ đang trở thành một trader giỏi, mà còn đang trở thành một con người sâu sắc hơn giữa cuộc đời đầy nhiễu động. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Ngẫm Trading. Hẹn gặp lại ở video tiếp theo, nơi mà chúng ta không chỉ học trading, mà cùng nhau trưởng thành qua trading.